Tôi chạy khỏi Việt Nam năm 1975, bỏ lại chùa làng cháy trong bom đạn, bỏ lại mẹ khóc bên bàn thờ Phật. 40 năm ở Mỹ, tôi tưởng đã quên. Nhưng tối nay, điện thoại rung, giọng mẹ yếu ớt qua màn hình. Lan ơi, mẹ sắp đi rồi. Về chùa với mẹ một lần cuối đi con. Tim tôi thắt lại. Hải ngoại có tất cả, nhưng sao chùa ở đây không giữ được hồn quê? Bạn có dám quay về nơi bạn từng bỏ lại không? Ở Lido, Sài Gòn, California, chùa Việt Nam mọc lên như những mảnh quê hương lạc lõng. Tôi lái xe qua, thấy mái ngói cong, tượng Phật uy nghiêm, nhưng lòng không bình an. 40 năm, tôi có nhà, con cái học hành đàng hoàng, chồng thành đạt. Nhưng mỗi lần bước vào chùa, mùi nhang khói gợi nhớ mẹ quỳ cầu bình an cho tôi ngày tôi đi tị nạn. Đi chùa con ơi, để lòng nhẹ. Tôi không đi. Sợ chùa hỏi, sao mày bỏ quê, bỏ mẹ? Chồng tôi, Minh nói, chùa ở đây đổng rồi, em mơ mộng gì? Con cái Mỹ hóa hết, ôm quá khứ làm chi? Tôi cãi, anh không hiểu, chùa hải ngoại là chùa giả, không có hồn sông núi, không có mẹ chờ ngoài sân. Rồi tin mẹ nhập viện vì kiệt sức chuẩn bị lễ Vu Lan ở chùa làng. Tôi cầm vé máy bay, nhưng xé toạc. Quê hương có tha thứ cho kẻ bỏ rơi không? Tôi lang thang vào chùa Việt Nam ở Orange County, gặp bà Hoa, một cụ Việt kiều 70 tuổi, quét sân như mẹ tôi ngày xưa. Bà nói, chị ơi, vào đi, tụng kinh cho lòng nhẹ. Em bỏ quê 50 năm, giờ chỉ biết quét chùa để quê nỗi nhớ. Tôi kể về mẹ, về nỗi sợ. Bà đưa tôi bức thư cũ từ thời tị nạn. Chùa là nơi tha thứ, không xét xử. Lần đầu, tôi quỳ trước bàn thờ Phật. Ánh sáng vàng từ tượng lan tỏa như lời mẹ thì thầm. Có lẽ chùa vẫn đợi tôi quay về. Tôi lao về chùa làng miền Trung, đường lầy lội dưới mưa. Chùa đèn đuốc sáng trưng, lễ Vu Lan rộn ràng. Mẹ nằm trên giường tre ngoài sân, yếu ớt nhưng mỉm cười. Con về rồi, đi chùa cùng mẹ, để mẹ đi bình an. Tôi quỳ tụng kinh bên mẹ, nước mắt tuôn. Mẹ nắm tay. Mẹ từng bỏ con ngày sơ sinh vì nghèo. Giờ mẹ hiểu nỗi đau của con. Chúng ta đều kẻ bỏ rơi, nhưng chùa dạy tha thứ là quay về. Hồn tổ tiên như hiện về, bao quanh mẹ con tôi. Nỗi đau di cư, chia ly vỡ òa. Như bao Việt kiều, tôi nhận ra chùa là hồn quê không bao giờ mất. Bình minh sau mưa, tôi đốt nhang cho mẹ trước bàn thờ chùa. Mẹ ra đi bình an đêm qua. Tôi mang bình tro về Mỹ, dẫn con cái đến chùa hải ngoại quỳ tụng kinh. Đi chùa không phải xin bình an, mà tìm lại chính mình. Hải ngoại hay Việt Nam, chùa ở đâu cũng là quê hương. Chỉ cần quay về là đủ. Bạn có dám quay về chùa quê hay hải ngoại đã giết chết nỗi nhớ Việt Nam? Chia sẻ câu chuyện của bạn. Đi chùa, bạn tham gia hay không? Hãy gửi nhang khói về quê cho những ai chưa về được. Chùa là cứu cánh hay ảo mộng cho Việt kiều? Đi chùa, con không tham gia, nhưng chùa đã tham gia vào con mãi mãi. Như lời Thích Mãn Giác nhớ chùa làng từ hải ngoại.